trong miền ký ức, buông những điều bực tức, cả những nỗi niềm đau, buông tay để ngày sau chỉ còn tâm rỗng lặng. Đời như tiếng chuông vọng sau tiếng gõ đầu tiên, buông ngân dài hay ngắn là từ nơi gác chuông, vách đá hay góc thiền, tầng không hay ngõ hẹp. Dù tiếng vang rất khẽ hay động địa kinh thiên, vang vọng khắp mọi miền, tiếng chuông rồi cũng tắt, âm thanh rồi cũng bặt, chỉ còn lại thinh không. Đừng hỏi sắc hay không, đừng tìm hư hay thực, giữ tâm luôn tỉnh thức. Đời như tiếng chuông ngân. Letting go is the resonance of a bell. Letting go is the resonance of a bell, echoing through the realms of memory. Letting go of all the anger and all the lingering pains, releasing the griefs of the days to come, so only a hollow, silent sound remains. Life is like an echoing bell after the very first strike. Whether the bell rings long or short depends on where the mallet meets the bell, in the stone cliff or a meditative corner, in the vast sky or a narrow alley. Whether the sound is a pen sweeper or an earth-shaking roar, resounding across the lands, the bells ring with effortlessly fade. The sound will eventually cease, leaving only the great void. Ask not of form or emptiness, seek not the illusion or the truth. Just keep the mind forever awake. Life is like the resonance of a bell.